3 cái sách rịch, 2 cái bì on với của Trình. Sao bây giờ nó mới lợi cho ta? Sao nó lội ra nói vậy? Hai đồng Đang muốn nhắc số bình thường. ai Nãy đang nói về kiểu lên hai cái thì nên. Cái nào chưa tôi biết là sao? Sao chị La nói tới 10 cái nữa vậy? Chị không biết, Tao nói chị biết tới 10 là cái chị nào? còn 3 cái. Chị 3 cái là chị nâng là 8 rồi. Cái gì á? thì 3 sách rịch, 2 bì on. Hồi nãy đúng rồi, nãy 10 cái đó thì mày dành mày làm, bây giờ qua tới đây 10 cái mà em nãy em đưa chị 5 rồi, lại này em còn có 5 chứ. đưa tao 5 hồi nào? Đưa 5 nãy trên dây kim em nói đó. Tao chưa có lấy. Ý là mày xài tập cũ á mày. Vậy hả? Chị còn 5 này. Lấy đi, lấy đi. Chị chỉ cần 3 thôi, bây giờ cho chị 3 được không? Đứa nào làm 5? Hình như trên dây kim 3 đó. Cũng có 3 luôn. Tách lẻ ra hay là đây là 3 CT này phải không? Đúng rồi. Rồi 5 là cái nào vậy? 5 là chưa, đang nè, 5 nè. Chưa mà nói là rồi. Rồi giờ tôi đổi nha. Tôi không dành nữa nha. Đủ rồi đó, rồi chị La. Gì? Chị là nãy giờ số chị là xong rồi đó. Giờ là còn 5 thôi phải không? Ờ. 5 đủ rồi nè. Từ không kém hơn. Không khai kháng. Không khai kháng. Nè, anh khác ha, thì ra anh là người riêng tư. Không công khai hả? Không công khai, kháng là không công khai. Nếu vậy nói luôn á, đợi tốt đợi sợ nó dính. Nói cái gì vậy cha? Thiệt mà bữa hổm trong vòng tiếng đồng hồ là bắt đầu nó quỷ cạn lắm vậy đó. Nhưng mà Sếp tao dặn thì sao thì tao làm gì thôi chứ sao tao biết được. làm gì? Không biết thì gọi vậy. Trời ơi, sáng Không, anh nói rõ ràng rồi. Sáng cho anh. Một lát nữa 11 giờ anh về là tới bây giờ. Vậy là bạn biết cách nam học giỏi hóa hơn là Hoa. Và nam chỉ cần ngăn cản sự bất cẩn trong Hoa học nhiều hơn. Tôi bị chữa ke cái đầu hết nè. Một khi bạn đã phân loại lỗi của bạn, bước kế tiếp của bạn là bước thứ 2, tìm cách khắc phục lỗi. Có những cách mà chúng ta để khắc phục lỗi như vậy. Thứ nhất là không chuẩn bị bài. Này dễ giải quyết, bạn liên tục thi rớt thì không học những chương cần thiết. Thì câu trả lời là bạn nên lên kế hoạch sao cho đủ thời gian chuẩn bị tất cả các kiến thức trong một kỳ thi. Nắm được lịch thi giúp bạn thiết kế phân chia thời gian hợp lý. Dạng 2 là quên bài. Chứ lý do chính trong việc không làm tốt bài tại vì bạn quên kiến thức nhanh chóng, đó là do bạn đã sử dụng sai cách thức ghi nhớ dữ kiện. Thứ 3, không thể áp dụng kiến